Rồi, ok, hello anh em, chào mừng anh em quay trở lại với kênh YouTube của Rock F2P nha. Vừa vào mà các bạn thấy mình để cái nạp lần đầu thưởng chỉ huy huyền thoại Minamoto no Yoshitsune này là các bạn đã biết đây sẽ là một con account F2P thuần túy rồi anh em. Đó, không nạp một đồng nào vào game các bạn. Lâu lâu lại có mấy người chơi F2P gửi nick mình vào review thì cứ gọi là lag hết cả mắt. Quả nick ngoài hôm nay thì cũng không ngoại lệ. Đây là một cái nick tới từ Kingdom 1648 với tên là RT Solomon PK99. Tên nghe kiểu khá là ngầu nhỉ, cũng không hiểu ý nghĩa là cái gì. 1648 thì cũng là một Kingdom Việt Nam rất là nổi tiếng rồi, cũng lâu đời nữa, nhiều bot anh em ạ. Tuy nhiên thì cái nick này mình ấn tượng cái là power của bạn rất là to, F2P mà lên tới là 112 triệu power nha. Chúng ta sẽ cùng xem ở phía bên trong cái nick này xem có gì thú vị nha các bạn. Đầu tiên là về số ngày bị game chơi thì hiện tại game nó phang bạn này được 1428 ngày rồi và đã có cho mình VIP 16. Khoảng cách lên VIP 17 thì mình thấy là cũng còn khá xa đấy, gần 350.000 điểm VIP nữa. Tài nguyên ở ngoài thì mình thấy là bạn cũng còn được khoảng hơn 3 tỷ tài nguyên và game thì hơi ít nha, chỉ có 3.400 game thôi. Bản này thì bạn đang xài rock quốc tế. Thực ra nếu mà không nạp tiền thì chơi bản nào cũng như nhau thôi anh em. Đây, sức mạnh 112 triệu, cực kỳ lớn luôn nha. Điểm tiêu diệt thì 1 tỷ 9. Chất lượng điểm tiêu diệt mình thấy ở đây là T4 được 50 triệu này và T5 68 triệu. Mình nhận xét là điểm tiêu diệt như này tôi đánh giá là cũng không cao không thấp anh em. Nói thấp thì cũng không đúng mà cao chắc chắn là không cao rồi. Về chỉ số KVK thì bạn này cũng hoàn thành được 30 triệu kill này, chữa lành 18 triệu 7, hy sinh nhiều nhất là 2 triệu 8. Tham gia 2 lần KVK nhưng mà hiện tại bạn này chưa được chia một cái hồng đồ nào. Thì nếu mà các bạn mà win KVK mà không ăn được sao ấy thì chắc là lượt đến hồng đồ cũng hơi khó đúng không? Tại vì đã xác định là không nạp tiền rồi thì làm sao mà làm kỳ ở map chinh phạt được. Trước rương của thần Osiris thì bạn này win 47 trên 61 trận. Nền văn minh bạn quyết định sử dụng nền văn minh Đức nha. Cái này mình thấy cũng hơi lạ, tại đa số anh em nếu mà chơi F2P mình thấy là sẽ thích sử dụng nền văn minh Pháp hơn để lấy cái tốc độ chữa lành của nền văn minh này, rất là ngon. Sức mạnh tối đa của cái nick này là 112 triệu, tính ra bạn này không có giảm power nhờ. Chết 19 triệu lính này, chết này là khá là nhiều nha. Thu hợp tài nguyên là 28 tỷ năm, cực kỳ nhiều, hỗ trợ tài nguyên 11 tỷ nha các bạn. Thu thập tài nguyên nhiều như thế thì khả năng cao là sẽ không đào game rồi. Đây là một đội quân, đó, một cái nick F2P mà có tới 6 triệu 180 ngàn lính trong thành phố, 2 triệu 3 lính bộ binh T5 này, 1 triệu 2 lính kỵ và 1 triệu 9 lính cung. Dưới này thì bạn cũng không có nhiều xe T1 lắm, xe T2 cũng ít này. Nick này rất là nhiều T5 nha. Để mà rally được cái nick F2P này trong KVK mình nghĩ cũng khá là khó đấy, nếu mà bạn mà có kỳ thủ nhà. Đây là phía bên trong thành phố thì mình thấy là bạn trang trí cũng đơn giản thôi. Ở đây có một cái chữ gì đó không dịch ra anh em, kiểu OU à. Đây là trái tim này, trái tim mình thấy xếp khá đẹp. Và có cả nhà thiên đỉnh máu 15% à. Không biết ấn vào liệu có ra cái nhà 30 ngày không. Ui, nhà vĩnh viễn luôn anh em. Ui, nick này gớm nhờ. Nick này mình không biết là ăn ở cụm nào. F2P, bao hơn 100 triệu. Có nhà thiên đỉnh máu bộ binh 15% luôn. Có nhà thêm một cái nhà nữa là hoàng hôn buông xuống KVK1 này anh em. Một nhà cung điện Tokapi nữa là 2 nhà huyền thoại rồi. Và ấn tượng nhất chắc chắn là cái nhà đế quốc thoát ly này. Sức mạnh bộ binh lên tới là 15%. Quá đẹp, quá ngon anh em. Mình sẽ xem luôn về mục thư nha. Tại mình khá là tò mò xem bạn này đã úp bao nhiêu pound để có thể ăn được cái top thiên đỉnh sức mạnh này. Đây, bạn này bạn ăn được hạng 3 luôn nha. Và ăn được hạng 3 ở Kingdom 1648 luôn. Wow. Úp 33 triệu pound. 1648 cụm này mình tính ra đua thế này là cũng nhẹ nhàng đấy chứ. Top 10 24 triệu mình đánh giá là nhẹ nhàng đấy các bạn. Cụm của mình top 10 40 mấy triệu mà toàn những nick gọi là nông dân đua thôi. Nhưng mà tính ra cái nick này F2P mà ăn được nhà thiên đỉnh là tôi nghĩ là cũng máu đấy. Ngon thế nhở. Như vậy là trước khi ăn thiên đỉnh sức mạnh thì pound bạn này chắc rơi vào quanh con số tầm 80 triệu pound thôi các bạn. Không biết là lực trong người còn nhiều không. Mình sẽ xem mục chỉ huy nha. Đây, F2P, 6 con tướng chưa triệu hồi. Thực ra thì nếu mà không nạp tiền thì triệu hồi đi cho đỡ choáng cũng được. Mình chơi trên điện thoại ấy, hoặc là lâu lâu chơi trên giả lập BlueStack ấy, thì mình kiểu hay ấn vào cái mục chỉ huy, kiểu ấn như này này. Ấn vào chỉ huy phát là thường ấn nhầm một nút triệu hồi này lắm, đặc biệt trên điện thoại. Kiểu game nó cũng gài ấy. Đây, tướng rất nhiều cho anh em. À không, gọi là rất nhiều, hơi quá các bạn. Hiện tại bạn mắc được 2, 4, 6, rồi 8, 10, 12, 14. Rồi 14 con tướng cam. Tôi đếm cả farm ấy. Thêm Cleopatra với Sơn Deok là 16 con tướng cam nha các bạn.
Chơi 1400 ngày thì mình tính là khoảng 4 năm đi. Vị tướng đầu tiên của bạn là Quan Vũ nha, Max Skill. Set đồ Quan Vũ thì ở đây chúng ta có là 7 món đồ cam. Sử dụng áo lẻ này, tay lẻ, quần lẻ, dây lẻ luôn. Nổ ta lần được cái quần với cái giày. Phụ kiện tím và có một cái sừng thịnh nộ có ta lần luôn. Biểu trưng thì hiện tại là biểu trưng cộng 1 thôi. Set đồ mình nghĩ là ok, với cả nick không nạp tiền rồi. Đây là vũ trang, đấy một vũ trang thì gần như là nhân phẩm thôi, không có liên quan đến nạp tiền mấy. Mình thấy là bạn có 3 cái minh văn là khỏe mạnh, chiến hỏa và ô nhục cho Quan Vũ. 3 dòng bộ binh thì cũng khá cao đúng không? 3 dòng bộ binh này mình cộng nhanh thì chắc được khoảng hơn 18-19% chỉ số bộ với mọi thiệt hại thêm 0.8. Gia Cát Lượng mắc luôn. Gia Cát Lượng chúng ta có một set hàm rồng, sử dụng 2 phụ kiện là nhẫn tận thế và chức sừng thịnh nộ. Set này thì hơi đen các bạn, Ngọc Trinh luôn, đúng kiểu là cụ Lý sẽ không bao giờ gọi là nương tay với mấy ông F2P đúng không? Kiểu xì tiền ra mới cho nổ ta lần các bạn. Ở đây là về vũ trang của Gia Cát Lượng, chúng ta có 3 chỉ số cung. Wow, 3 chỉ số cung này thực ra khá là thấp anh em. Mình cũng hơi bất ngờ đấy, tại vì đa số những cái nick mà mình đã review ấy thì thường cái set vũ trang cung sẽ tốt hơn. Kiểu game chắc thấy cung hơi yếu là game kiểu cho vũ trang cung, đa số nick sẽ tốt hơn một chút. Nhưng mà nick này vũ trang cung thì hơi xấu. Có minh văn combo này cũng ngon này. Mặc giáp và che chắn. Dưới này chúng ta có SCPO. SCPO thì có một set cam thứ hai, cũng 8 món cam và Ngọc Trinh tiếp anh em. Một cái set cam khá là giống set cam của Quan Vũ, giống y chang luôn, khác mỗi cái là set của SCPO thì không có ta lần thôi. Với bạn quyết định sử dụng phụ kiện đó là dao găm mật cho SCPO cộng với chiếc sừng thịnh nộ nha. Về vũ trang của SCPO, 3 dòng bộ binh, sức mạnh 6.4, phòng thủ 7.5, tấn công 7.9, mọi thiệt hại 1.3. Ôi set này tôi nghĩ là đẹp, nghĩ có khi là đẹp hơn cả set Quan Vũ ấy. Minh văn phá hủy này sẽ có xác suất giảm phòng thủ mục tiêu 15%, kéo dài 3 giây. Minh văn mạch lạc tăng sát thương khi còn trên 50% quân số. Minh văn này mình nghĩ là đánh đầu ngon hơn. Chúng ta có một cái minh văn nữa là dưới 50% quân số tăng sát thương ấy, mà đánh đầu dưới 50% quân số thì cũng hơi yếu. Minh văn mạch lạc tôi nghĩ là ổn. Minh văn chiến đấu tăng sát thương thêm 1% ngon này. Vị tướng thứ tư là Alexander Nevsky, 5 món cam, vũ khí còn xài vũ khí tím nha. Vũ khí này thì cộng sức mạnh kỵ binh 13 cộng thêm 4% là 17%. Có cả nón KVK, hiện tại đang Ngọc Trinh cũng chưa có tinh luyện. Set kỵ binh này thì có lẽ là tập trung nhiều về chỉ số phòng thủ hơn đấy. Đây, chỉ có chỉ số phòng thủ và sức mạnh kỵ binh thôi, 32 cộng 38%. Nhiều khi mình nghĩ ấy, game này kỵ binh mạnh một phần là do cái set trang bị kỵ binh nó cộng nhiều máu với nhiều thủ ấy, thành ra kiểu vừa chạy nhanh thì còn đam to còn trâu nữa. Đây là set vũ trang của Nevsky nha, một binh văn thợ thủ công, tăng sát thương kỹ năng thêm 3%, 6% tấn công kỵ binh, 9.9 phòng thủ kỵ binh và sức mạnh kỵ binh 8.8. Boudica, một set cung tím nha các bạn. Đây là cái set hồi sinh. Set này thì bây giờ nói chung là đánh ở chinh phạt thì cũng hơi yếu nhưng mà vẫn ok. Đây là vũ trang của Boudica thì lại có minh văn thợ săn cho Boudica luôn à. Wow. Nhưng mà mình thấy là bạn này không được chia hồng đồ. Đấy nên có thể là minh văn thợ săn này bạn ấy mở được thôi anh em. Chứ nick này mình cảm giác là bạn đánh thiên về bộ binh hơn đấy. 3 dòng cung cũng khá là ổn này. Tấn công cung 5.6, phòng thủ cung 4.8 và sức mạnh cung 8.7. Xong 5 đạo rồi, liệu có đạo thứ 6 không? Hết rồi anh em, đến Nebu là hết đồ rồi. Có Haran, Sagon, Alex, CM và Di Song Di nữa. Kiểm tra một chút về cái độ chăm chỉ của bạn này cho. Man rợ kéo rất là lười nha anh em, chỉ có 936 triệu điểm quân man rợ thôi. Mình xem Gia Cát Lượng nào, nhiều khi bây giờ có Gia Cát Lượng mới kéo man đấy, cũng chỉ có 438 triệu điểm. Như vậy là nick này hiện tại là mình thấy là ít kéo man đấy, cũng không có đạo game mấy anh em, tại vì mình thấy là bạn ấy thu gom tài nguyên rất là nhiều. 3 đạo đi farm ở ngoài của bạn thì cũng đang farm tài nguyên này, thế mà vẫn úp lên được 112 triệu pound, đỉnh nhờ. Xem một chút về mục đạo cụ nha. Đây là túi đạo cụ này các bạn. Điểm VIP rất là ít, game cũng ít nha, không đẹp tiền mà. Đây, túi tài nguyên khá nhiều, đôi thiên đỉnh sao mà còn nhiều tài nguyên thế. Mục tăng tốc là cái mình tò mò các bạn. Đây là tăng tốc xây dựng này, xây dựng với lại nghiên cứu thì 110 mấy triệu bao là không xài rồi. Tăng tốc huấn luyện vừa rồi bạn úp hết rồi nên là cũng không nhiều. Tăng tốc chữa thương cũng không nhiều lắm. Tăng tốc chung, nick này úp xong thiên đỉnh tăng tốc chung còn nhiều hơn nick mình các bạn. Còn 3.000 cái 60 phút này, 600 cái 3 giờ. Tăng tốc này là đủ đánh nhau rồi. Bạn này bạn thấy đánh một mùa 30 triệu kill ấy, tăng tốc này tôi nghĩ là đủ. Tài nguyên cũng dư luôn. Đây mục tăng mạnh, kho dự trữ cấp 5 bạn còn được 16 cái. Mở rộng đội quân nâng cao cũng có 16 cái này, phòng thủ 10% 8 cái. Đồ đạc đánh nhau nick này là khá là ổn. Thiết bị. Thiết bị chúng ta xem đồ xong rồi. Đếm tổng số đồ cam phát 2 này, 6, 10, 14,
18, 22, 26 cộng với 3 đây là 29 món cam. Ở đây bạn còn thêm một cái gậy farm cam nữa. Mình thấy nhiều anh em thích đúc cái đồ cam farm nhỉ. Mình thì mình sẽ lựa chọn nhiều set tím farm hơn đấy, tại vì kiểu nó sẽ cộng nhiều tài nguyên hơn. Chứ còn farm nhanh hơn ấy, vào game nhiều hơn ấy chưa chắc đã tốt anh em. Thà rằng farm một lần được nhiều hơn, và vào nó chậm chậm tí lại dễ chơi hơn. Đấy, vật liệu bạn này cũng còn khá khá. Ok. Đấy, vũ trang còn 2 cái minh văn cam này, một minh văn bình tĩnh và một minh văn chiến hống. 2 cái minh văn này thì có khả năng là bạn ấy mua ở trong shop KVK. Tại vì bạn này không có được hồng đồ thì bắt buộc phải mua minh văn bình thường. Mà đã F2P rồi ấy, mà mở được đủ vũ trang cam để đổi 180 cái vũ trang cam thì tôi nghĩ là cũng hơi khó. Đây là mục khác này anh em. 432 rương AE. Tôi test nhân phẩm thử phát xem có ra được cái chọc vàng nào không, để xem là không nào tiền game có độ anh em. Ui, xịn thật sự ạ, được thêm 1 chọc vàng. Ngon thế nhở. Ui rồi, 220 cái tele vàng. Ui, cái này mình cực kỳ thích anh em. Kể mà bây giờ ship qua cho tôi khoảng 100 cái đánh KVK tới nhở. Nó sắp tới bên mình đăng ký KVK rồi. Hình như là mở rương vàng nhiều là cũng được tele đấy. Tele nhiều thật sự bạn. 200 cái. Ui, bình AP cũng nhiều này. Chỗ này là hơn 100.000 AP rồi. Chỗ này thêm 50.000 nữa. Đấy, nick này còn tầm khoảng hơn 250.000 AP các bạn. Đây có một cái nhà 15 ngày cung nữa các bạn. 42 chọc vàng hết chọc rồi. Ấy, nick này tôi nghĩ là đồ đạc các thứ cũng khá là ok, nhưng có cái tướng hơi ít. Đồng ý là F2P nhưng mà tướng 4 năm thì tôi thấy bạn như vậy có vẻ là hơi ít. Mình sẽ xem thử xem là sử dụng những đạo quân nào trên Open Field nha. Ok, ở đây chúng ta sẽ có đạo đầu tiên là Gia Cát Lượng Nebu. Cái đạo này thì KVK vừa rồi mình cũng đánh thử, tính là ok phết anh em. Con Nebu đi với Gia Cát Lượng lại ngon nha. Đó, đạo thứ hai là Bodikazi. Ok, hợp lý. Đạo thứ ba là SCPO Sagon. Đạo thứ tư là Quan Vũ kết hợp với Alex. Và đạo thứ 5 là Nepki Doanpe. Doanpe ở đây bạn chưa mắc nha, đang có mức skill là 5445. Cái khả năng cao là bạn này cũng sẽ mắc skill Doanpe. Như vậy là sau khoảng 1400 ngày bị game chơi thì bạn F2P Solomon của chúng ta cũng hoàn thành được 5 đạo tướng cam đánh đồng rồi, ngon phết. Bây giờ chỉ có đào tài nguyên rồi sử dụng tăng tốc đánh nhau lên Q point thôi. Mình sẽ xem qua một chút về Kingdom 1648 nha. 1648 là một Kingdom Việt Nam cũng gọi là trong top những Kingdom lâu đời đấy. Hiện tại sức mạnh chúng ta có một liên minh là 12 tỷ 7. Có 4 ngôi sao trên lá cờ KVK nha. Và 36 này. Về cờ thì hiện tại tôi thấy là win 21 được 1 sao, 22 được 1 sao, 23 win thông 2 cái ở tháng 7 năm 23, tháng 9 23 cầm được thêm ngôi sao thứ 3, thứ 4 nữa. Cũng sắp lên một mặt trăng rồi anh em. Về Q point, lần trước mình nhớ là Q point 1648 tầm khoảng 600 tỷ Q point ấy. Đây hiện tại là 602 tỷ này. Hình như là Q point nó có dấu hiệu giảm đi ấy, tại vì lần trước tôi nhớ là đã hơn 600 tỷ Q point rồi, bây giờ còn có 602, hình như là giảm đi một chút. Nhưng Q point vẫn rất là cao nha, với một clan 12B. Về sức mạnh cá nhân, top 1 là CGKK này, 328 triệu pound. Điểm tiêu diệt 16 tỷ 7. Top 2 là Nam Đế, 187 triệu pound. Điểm tiêu diệt 17 tỷ 9. Nick bot Nam Đế thì trông ID rất là cũ nha. Minerva, 181 triệu pound, điểm tiêu diệt 12 tỷ 9 luôn. Đoàn Chính Thuần, thấy toàn nick Việt Nam thôi các bạn, 168 triệu pound, điểm tiêu diệt 5 tỷ 1 này. Đa số nick mình nhìn đây toàn nick Việt Nam thôi. Cái nick Solomon này tuy để tên nước ngoài nhưng cũng là Việt Nam luôn. Có được 27 người chơi là pound trên 100 triệu. Về kỹ năng cá nhân thì top 1 là Nam Đế, top 2 là Thái Huy R, top 3 CGKK, top 4 Summi. 600 tỷ điểm tiêu diệt nên là bên này cảm giác là Q point rất là gớm. Mình sẽ xem có bao nhiêu người chơi Q point trên 1B đi. Ui, khiếp. Top 150 xem nào. Thường một clan tôi cứ thường hay tính là 150 thành viên ấy, thì bên này top 150 đã Q 1 tỷ rưỡi rồi. Tổng Q trên 1 tỷ là 176 thành viên. Bảo sao mà Q point cao thế. Nói chung là Q point cao với sức mạnh tôi thấy khá là đồng đều. Không biết là có đăng ký KVK đợt này không. Xem một chút về đăng ký KVK. Đợt này còn 12 tiếng này là kết thúc giai đoạn đăng ký này. Ô, tính ra nếu mà bên mình mà đăng ký là ngày mai là có khi lại bắt đầu chuẩn bị KVK luôn đấy chứ. On phết. Ok anh em, và video review cao F2P RT Solomon PK99, tên dài vãi đạn luôn của mình đến đây đã kết thúc rồi nha.
Một cái nick F2P tôi nghĩ là được thành công, có nhà thiên đỉnh, có lính, có tướng, lính rất là nhiều và tướng cũng hoàn thành được 5 đạo đánh đồng rồi. Bắt đầu đến cái giai đoạn mình tạm gọi là giai đoạn cuối game, chuyển hóa tăng tốc với tài nguyên thành kill point thôi, chứ còn game thì chơi mãi, luyện lính nó cũng thế thôi anh em. Tướng thì đánh được có 5 đạo chứ mấy, tại bạn này vẫn không nạp tiền thì vào cây VK chắc cũng rất là khó để lên được 6 đạo. Tôi nghĩ là F2P mà lên 6 đạo chắc phải tầm cuối cây VK quá. Ok, và cảm ơn các bạn đã ngồi theo dõi hết video nha. Và chúc anh em chơi game vui vẻ. Hẹn gặp lại các bạn ở những video tiếp theo. Bye bye.